Đi ở chỗ đây, bye bye, đi luôn quay lại nha, hai con làm nhá. Ơi, cái này bán như nào? Cái này cần 35.000. Bay này. Ông nhiều không? Ấy. Dạ. Ăn cam không? Wow. Con thích bóc một cái. Con ăn đi, con ăn đi. Sợ cái cây này nó yếu quá. Không cần nó nhạy đâu mà. Quay kéo. Rồi, anh để không? Rồi, bye bye. Chào bố. Lên lên con. Ôi Banner. Chán hết rau rồi. Chán nhỉ. Tại mẹ làm cái này thấp quá, bây giờ gà ăn hết rau rồi con ạ. Đây này. Thấp quá. Nhờ. Đi, mẹ con mình cuốc đã xong à. Xong mình ấy đó. Đi vào đây. Cẩn thận đấy. Làm đi xong là mình dẫy cái cỏ đi xong mình trồng rau mới con ạ. Rau này hỏng hết rồi nhá. Hỏng hết rồi. Tiếp theo con đi nghỉ ngơi một tí nha. Con mệt thì con nghỉ đi. Rau này. Ơi. Ông thấy. Ông nghe. Nhỏ hết cho mẹ. Đi tìm dĩa. Con nhổ cây to kia cho mẹ. Con này rất không được. Gà ăn hết rau rồi con ạ. Đây này. Vừa gà vừa sâu. Anh ơi. Bố. Anh đến à? Hôm nay không đi làm việc à? Đây này. Vườn à? Vâng. Hôm nay không đi làm việc đâu à? Hôm nay không đi đâu nên là qua hai mẹ con xem hai con đang làm gì. Thằng con đang làm vườn đi. Nhưng mà cái này em làm thấp quá nên gà vào ăn hết rau.
này chắc phải bỏ đi thôi các bạn. Em thấy vẫn dùng được mà. Ngắn quá. Phải thay thôi em ạ. Dạ, Tí vào ăn nữa xong. anh đi chợ xong anh mua cho cái lưới cao hơn, lưới này thấp quá. Không Cái này không được rào trên. được gà được. Cái này được chiếc cao mà anh cắt đôi ra. Thế để anh hộ tháo ra trước nhé. Vâng, anh tháo ra đi. Cái này tháo đi thôi. Lấy cái mới thôi. Gà vào hết. Em bảo mấy lần tháo rồi. Không có tiền mua lưới. Nhỉ. Sâu á? Con sợ sâu không? Hả? Ôi, cái này sao mà rào con gà. Đi ra hộ bố cùng. Quấn cùng bố không? Như một quả bóng luôn. Như một quả bóng. Có bóng tròn tròn nữa. Cái này mang cất đi thôi em ạ. Đuổi đục run rồi mẹ ơi. Lúc nào dùng được cái gì? Mẹ ơi này cho con run. Mẹ ơi run nè. Con run nè. Bố con chặt được con run. Hay là có cuốc nào? Em cứ ấy nhá, anh đi chạy ra chợ một tí xong là mua một cái lưới khác nó ấy hơn. Cái lưới này thấp quá, mua cái lưới cao cao hơn nhá. Bố đi ấy chợ đây, bye bye. Tí nữa bố quay lại nha, hai con làm nhá. Anh ơi, có cái lưới vườn không nhỉ? Có mà. Mét này bán như nào? Cái này cân 35.000. Cân à? Cân 35.000. Bây giờ mình đào khoảng tầm 50 bạc vào đấy thôi. Cái này cao bao nhiêu nhỉ? Một Cao thì nó phải qua đầu người mình rồi nếu mà nó kéo. cái này ổn. Đó, cầm đó. Mét khoảng sao? Giá như là Bán theo cân nhỉ? Bán theo mét có phải dễ không? không, vẫn cắt ra mà sao là mình cân lên. Không, nhưng mà ý là mình ước lượng cái mình lấy ấy. Chứ mình cũng không biết là bao nhiêu cân. Lạc. Cái bao nhiêu nhỉ? 3 cân. 39, 35, 15, 115 nghìn. Không biết nơi rồi rồi anh đi. Đi đây. Không biết nơi rồi rồi anh đi.
gì? Cái gì? Cái gì ăn được không? Không, nó ăn được không? Cẩn thận nha con nha, tránh mẹ. Không cùng một cái chân mẹ. Nhà hết cỏ. Đấy, nhà hết cỏ ra cho mẹ. Không mình nó lại mọc ấy. Thế này. Thì nó đống vào. Rau, rau này ít rau. Ở đông nhiều. Đấy, nhà hết cỏ cho mẹ. Hãy lấy đông nhiều. Hãy lấy được ít. Mua dạ cho nhá. Này cho bóng bay này. Mua cho thêm cho con bóng bay này. Dạ này để bố bắc cho nhá. Một cái đường chứ mẹ. Wow, ngon. Này, cầm ăn đi. Cất cái này tí nó chơi sau. Đấy, ngon không? Con ăn đi nhá. Đây, để anh làm hộ cái rào này nhá. Lên ăn xong lên thổi 4 làm nhá. Lên nhá. Ăn xong thổi 4 làm. Được chưa? Đây, cất cái này cho mẹ nào. Cất cái này cho mẹ. Sâu ăn đấy, gà ăn đấy. Giờ mình rào vào, xong mình trồng lại. Rào kỹ thì gà nó không vào được, đúng không?
đáng bao nhiêu đâu. Ít. Lưới này rẻ. Cái này cao hơn cái lưới cũ ấy nhỉ? Cao. Cao hơn cái lưới đen. Sao đây? Cong anh ạ. Cong nhỉ? Ừ, Cong nhiều không? Ấy em bập vào đá, Ừ. cong nhiều ấy. Thôi để anh ra sửa cho. Để anh sửa cho. Cong cũng nhiều nhiều. Ôi anh ấy sửa cho em. Bập vào đá. Bé lấy bố con dao. Đây bé. Lấy bố con dao nào. Đây. Răng Nào đây. răng rồi. Cuốn hết rồi. Này phải chỉnh đều ra không là không cào được. Bập vào đá. Rồi, ok. Đây, em đi. Chưa? Xong rồi. Anh ơi, nghỉ ngơi đã. Còn một hố nữa xong rồi. Nghỉ ngơi đã, thì em đi bóc cam cho ăn. Xong Ừ, ngồi em đi bóc cam. Hôm nay anh mua mấy quả cam ngon. Xong rồi mẹ ơi. Xong rồi. ăn cam coi. Bóc thì ăn cam nhé. Hãy cầm cho mẹ. Một Một quả. quả. Một Hai quả quả. cam. Hai quả cam. Ba quả cam. Cho mẹ. Bên ăn không? Có. Để mẹ bóc ra Có cùng bố không? ăn. Có không? Có. Một là có, hai là không chứ. Có không không rồi sao mẹ biết ăn không không ăn. Có không? Có không? Có không? Bố ơi, Ơi, cam cam. ăn cam à? Anh ơi ra ăn cam. Ờ, Nghỉ tay đây. bố rửa tay đã. Con này. Quả to thế. Wow, Nghỉ ăn cam. ngon thế nhỉ.
con chỉ bóc một cái. Con ăn đi, con ăn đi. Có một cái này. Còn một cái thì con ăn nốt. Ừ. Được. Nhầm Đây cho vào vào đây con. nhầm. Ngon không em? Ngon mà. Nhiều nhé. Ừ. Ngon thật đấy. Cho hạt chưa? Ăn. Trồng được. Cái này trồng được à? Ừ. Này, ăn dính hết từ ra mồm. Anh ăn nữa đi. Em ăn đi. Hơi lạnh. Không muốn ăn nữa. Hai anh ra làm nốt. Đây để em hộ làm luôn. Cùng nhau làm cho nó xong đi nhỉ? Bây giờ chỉ quay vào thôi. Quay kéo Làm cửa kia đi. kéo một vòng. Anh ơi, mình dỡ ra trước như thế này để làm không thì nó quấn vào nhau đấy. Em cứ ấy đi. Quấn vào. Đá to to này này. What? Nó to này ăn vào cũng được đâu. Đây, cái này Chèn vào như thế, gà mới không vào được. Nó bị quấn. gì gà chui vào ấy. Con đi đây đá đi. Vâng, con đi rồi đó. Ơi, Cái đá hết rồi. con chọn những cái đá to to ấy. Cái đá to. Nhấc nhấc hậu. Nó bị xoắn vào. Có cỡ. Cái hiệu chỉnh. Đấy, xong rồi. Hôm nay gà không vào được nữa. Cao cái này gà không vào được đâu. Nhưng mình phải chèn cái ạ. Đấy này kỹ mà. Chèn đá. Đẩy gà về đây.
Rớt xuống con này. Lấy bố con dao vào đây với. À con biết rồi. Kìa bố. Đâu? Kìa. Đây cầm về đây cho bố. Vâng. Mang vào đây. Đo cái cửa này. Chắc là lấy anh để rơi rơi ra một tí. Đây đây. Cầm cầm. Vâng. Này tha hồ. Gà không vào được nhá. Bố có Ông đấy em ạ. Có Dạ, khi em trở lại ăn cơm mẹ con em. thôi muộn rồi. Anh cũng phải về rồi nhé. Hai mẹ con xem có chỗ nào thì sửa lại nhá. Ở lại ăn cơm với mẹ con em một bữa. Thôi anh về thôi. Thôi bye bye. chào bố. Mình đưa ở đây.